Ơi, vâng, bạn biết đang chơi Slam, cách chơi khá thú vị. Wow, wow, tuyệt vời. Các bạn muốn biết bí quyết của bạn biết khi chơi trò chơi này không? Sau khi làm Slam xong với màu tím của mực, à, bạn ấy đã dùng một chiếc quạt phía trước này, đó, và ngồi phía trước quạt, dàn mỏng cái Slam ra. Là rơi chiếc quạt, và khi quạt thổi nó sẽ tạo ra một cái hình cầu rất là đẹp. Bạn nhìn thấy không ạ? Đó, một bóng khổng lồ. Wow, wow, đã rách rồi. Đó, các bạn thấy có dễ nào không? Chúng ta có thể Uầy, bạn biết làm lại lần nữa được không nhỉ? Bạn ấy không có màu và hôm nay đã phải dùng bằng chính lọ mực tím của chúng ta và tạo ra một cái màu rất là thú vị. Wow, wow, tuyệt vời, rất đẹp. Đó, và các bạn có thể làm theo như vậy nha, một cái cách chơi rất là mới. Ok, xin chào các bạn nào.